Hi hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhí Lý Lắc. Hôm nay chị Momo sẽ hướng dẫn thêm cho các bạn một món có thể dùng trong ngày hội Halloween nữa. Đó là những chiếc hộp giấy có hình bí đỏ xinh xắn như thế này đây. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Chúng ta bắt đầu nha. Ở đây chị sử dụng giấy hình vuông có cạnh là 15 cm và mặt ngoài của chị sẽ là màu đỏ. Bây giờ các bạn sẽ gấp đôi tờ giấy lại nha. Mở tờ giấy ra và chúng ta lại tiếp tục gấp đôi tờ giấy ở cái cạnh đối diện. Tiếp theo chúng ta sẽ gấp đường chéo cho hình vuông. Chúng ta lại gấp thêm một đường chéo cho hình vuông nữa. Tuy nhiên lần này chúng ta sẽ gấp mặt bên trong. Rồi, như vậy là chúng ta vừa làm xong việc lấy dấu cho hình vuông của mình. Bây giờ các bạn bắt đầu nha. Chúng ta sẽ gấp đôi để có được một cái hình tam giác. Chúng ta lại gấp đôi hình tam giác này một lần nữa. Rồi, các bạn thấy chưa? Một hình tam giác lớn, hai hình tam giác nhỏ. Bây giờ các bạn dùng tay trái giữ lại mép bên trái, tay phải dùng ngón tay cái luồn vào phía bên trong này. Sau đó là chúng ta sẽ dùng ngón tay trỏ đẩy mép này xuống để chúng ta tạo một hình vuông ở đây. Tương tự như vậy chúng ta sẽ làm mặt bên kia. Dùng tay trái giữ lại phía bên tay trái và tay phải thì chúng ta dùng ngón tay cái luồn vào bên trong và dùng ngón tay này đẩy cái hình tam giác xuống. Rồi, như vậy là chúng ta đã có được một cái hình vuông nhỏ nhắn như thế này. Ở bên trong là như thế, ở ngoài là như vậy. Ở đây chị gọi đây là cái đỉnh, còn dưới đây là cái chân. Bây giờ phần chân chị sẽ để dưới này và chúng ta sẽ gấp mép phía chân vào chính giữa đường hình vuông nha. Tương tự bên phải mình cũng sẽ gấp như vậy. Phía dưới này chúng ta không cần miết xuống cũng được, chúng ta chỉ cần lấy dấu bên trên thôi. Rồi, ở đây các bạn dùng ngón tay trỏ luồn vào phía bên trong cái hình tam giác này nè. Sau đó là ở phía trên chúng ta sẽ đẩy nhẹ xuống. Và vuốt xuống chúng ta sẽ có được một cái hình tam giác màu đỏ ở trên như vậy. Tương tự như vậy, ở bên này mình cũng làm như thế, đè xuống và tạo một cái hình tam giác ở đây. Rồi, chúng ta sẽ dùng hai ngón tay cái đẩy cái miếng này lên, gấp lên trên và vuốt đường ở giữa để lấy dấu. Rồi chúng ta chỉ cần lấy dấu thôi và bây giờ chúng ta sẽ cho về chỗ cũ. Mở mép bên trái, mở mép bên phải cho về chỗ cũ. Ở chỗ này chính là nơi mình sẽ tạo hình quả bí đỏ các bạn ha. Mình sẽ gấp mép bên này vào giữa cái đường mà chúng ta vừa mới lấy dấu xong. Ở chỗ này mình sẽ chia làm 3 phần, 1, 2, 3. Và các bạn gấp cái đầu của bí đỏ, đây sẽ là cái ngọn bí đỏ chúng ta sẽ gấp xuống 1/3. Chúng ta sẽ có được một cái hình tam giác màu đỏ nhỏ như vậy. Sau đó là trên cái đường thẳng của cái tam giác màu đỏ này chúng ta lại chia làm 3 phần. Và chúng ta sẽ gấp xuống 2 phần. Như thế này các bạn ha. Đấy, mở xuống. Thì đây chính là cái chỗ mà mình tạo hình quả bí đỏ nè. Bây giờ chúng ta sẽ có cái đường ngang ở đây đúng không? Mình sẽ cắt đường ngang ngược lại và giấu quả bí đỏ của mình vào trong. Đấy, sau đó là mép bên trái gấp vào, mép bên phải gấp vào. Và đẩy ngược cái quả bí đỏ xuống. Đấy, chúng ta đã có được một cái quả bí đỏ ở đây.
Để làm được một cái hộp như thế này chúng ta cần có 4 mặt. Bây giờ chúng ta mới làm được có một mặt thôi. Như vậy chúng ta còn phải làm thêm 3 mặt nữa. Bây giờ tương tự như vậy các bạn sẽ quay lại mặt đối diện. Phần chân ở dưới này, phần đầu ở đây chúng ta sẽ gấp phần chân lại. Mép bên trái gấp vào giữa đường hình vuông. Mép bên phải cũng vậy, gấp vào phía giữa. Rồi dùng ngón tay trỏ luồn vào bên trong hình tam giác này. Sau đó là chúng ta sẽ đẩy nhẹ phần bên đầu, vuốt xuống để tạo một cái hình tam giác màu đỏ ở đây. Phía bên trái cũng vậy, luồn tay vào, đẩy xuống. Sau đó là dùng hai ngón cái này chúng ta sẽ đẩy hai cái mép này lên thẳng đến cái chỗ này ha. Ở đây là cái chỗ hết mức có thể rồi, mình sẽ đẩy lên trên đây để lấy một cái dấu ở đây. Rồi mở lại, trả về chỗ cũ. Mép bên trái mở ra, mép bên phải mở ra. Chỗ này sẽ là hình quả bí đỏ. Và chúng ta sẽ tạo ngọn bí đỏ bằng cách là gấp cái góc này vào cái đường chúng ta vừa mới lấy dấu. Ở đây chúng ta chia làm 3 phần. Chúng ta sẽ gấp 1/3 xuống. Và chúng ta lại gấp ngược cái ngọn này xuống đây 2/3. Đấy, đây sẽ là quả bí đỏ ha. Đây là cái đường chúng ta lúc nãy lấy dấu nè. Mình sẽ gấp ngược cái đường này lại để cất quả bí vào trong. Mép bên trái gấp vào, mép bên phải gấp vào, dựng ngược quả bí đỏ xuống. Đấy, chúng ta được 2 quả. Đây nhá. Bên này 1 quả, bên này 1 quả. Và chúng ta còn 2 quả nữa là chúng ta sẽ gấp cái tờ giấy này lại. Như thế này. Này, đây là phần chân, đây là phần ngọn. Chúng ta lại gấp phần chân vào. Bên trái chúng ta sẽ gấp vào đường giữa, bên phải cũng sẽ gấp vào đường giữa. Rồi dùng hai ngón tay cái đẩy cái chân ở này đi lên, vuốt một cái đường ở đây để lấy dấu. Sau đó là chúng ta sẽ trả về chỗ cũ, mở mép bên trái, mở mép bên phải và tạo hình quả bí đỏ ở đây bằng cách là chúng ta sẽ gấp góc này vào đường mà chúng ta vừa mới lấy dấu. Chia cái hình tam giác màu vàng này làm 3 phần. Chúng ta sẽ gấp cái ngọn này xuống 1 phần, là 1/3 đó. Sau đó là cái hình tam giác màu đỏ nhỏ này nè, chúng ta cũng chia làm 3 phần và chúng ta sẽ gấp cái đầu này lên 2 phần. Đấy, và chúng ta sẽ đẩy ngược về đây. Đây chính là quả bí đỏ của mình đây. Đây có một cái đường ngang đúng không các bạn? Chúng ta sẽ gấp ngược lại để cất quả bí đỏ vào. Đấy. Rồi, góc trái gấp vào, góc phải gấp vào, dựng cái bí đỏ xuống. Như vậy là chúng ta đã có được 3 quả bí đỏ rồi đó. Bây giờ chúng ta làm mặt cuối cùng nha. Quay lại đây, đây là phần chân. Chúng ta sẽ gấp cái chân vào. Tương tự bên phải cũng sẽ gấp vào. Rồi, chúng ta bẻ ngược lên. Sau đó chúng ta là trả về chỗ cũ, mép trái mở ra, mép phải mở ra. Quả bí đỏ chúng ta sẽ ở đây. Chúng ta sẽ tạo cái đầu quả bí đỏ bằng cách là gấp cái ngọn này vào đường dấu. Gấp ngọn này xuống 1/3. Sau đó là gấp cái ngọn của cái tam giác màu đỏ này lên 2/3. Rồi, trả về chỗ cũ. Đây chính là quả bí đỏ của chúng ta ha. Đây là đường ngang chúng ta đã lấy dấu. Các bạn gấp ngược lại để cất bí đỏ vào trong. Rồi, mép trái gấp vào, mép phải gấp vào, dựng bí đỏ xuống. Đấy, chúng ta đã làm xong 4 quả bí đỏ rồi đó các bạn. Nhưng là chúng ta đã hoàn thành rồi đó. Bây giờ thì chúng ta sẽ vẽ mặt cho quả bí đỏ ha. Các bạn tự do sáng tạo thôi. Đầu tiên thì mình sẽ vẽ mũi trước. Mũi sẽ là ở trung tâm của quả bí đỏ. Sau đó là hai bên là 2 con mắt và cái miệng ở phía dưới. Bây giờ các bạn thích gì vẽ đó ha. Bây giờ chị cũng sẽ vẽ theo ý thích của chị thôi. Chúng ta sẽ vẽ một cái hình tam giác ở đây. Chị sẽ cho một cái hình ngôi sao là 2 con mắt.
miệng. Bạn này vừa mới bị thương. Đó, vậy là chúng ta đã vẽ xong 4 gương mặt cho 4 bí đỏ của chúng ta rồi. Vậy là chúng ta đã hoàn thành rồi đó các bạn. Bây giờ chúng ta mở ra nha. Tên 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 tên. Đây, khi chúng ta mở ra thì mình sẽ dùng ngón tay ha, mình đẩy đẩy ở phía dưới này. Đó, chúng ta đã hoàn thành một cái túi giấy có hình 4 cái bí đỏ như thế này, rất là dễ thương phải không bạn? Các bạn xem chị Momo đã xếp được rất là nhiều chưa nè. Chị hy vọng là tất cả các bạn đều thành công và bạn nào cũng sẽ vẽ được những gương mặt rất là dễ thương ha. Chị chúc cho các bạn có một ngày hội Halloween bên cạnh gia đình, bạn bè thật là vui và mong gặp lại các bạn trong video lần tới nha. Xin chào tạm biệt, bye bye.